xin chào tất cả anh chị và các bạn ha. Thì mình là Tuấn đây. Chúc anh chị và các bạn một ngày vui vẻ, nhiều năng lượng ha. Và hôm nay thì Tuấn đang có mặt tại Gò Vấp để chuẩn bị đi quay review cho anh chị em một cái bộ môn mà mình rất là yêu thích. Đó là beta. Cũng đã khá là lâu rồi mình không review trại cá beta. Thì hôm nay theo yêu cầu của các bạn, mình sẽ đi review một trại cá beta cho các bạn ha. Thì đây là đường đi vào khu vực trại cá các bạn ha. Ở đây là khu xóm đạo, thành ra là vòng vòng khu này người ta hay để thờ tượng Chúa, tượng Thánh Vua Xe này nọ. Thì bây giờ mình đi vào phía bên trong. Thông thường thì mình cũng sẽ khó biết đây là một cái trại cá, tại vì nằm trong khuôn viên khu vực dân cư các bạn. Thì đây là trại của bạn ha. Bây giờ mình sẽ gọi bạn ra các bạn ha. Đạt ơi. À, bạn ra rồi các bạn. Chào anh. Lâu lắm rồi không gặp ha. Cái cửa nó kẹt ha. Cửa nó kẹt. Wow. Đây là bạn Đạt, chủ trại cá beta ở khu vực Gò Vấp. Thì hôm nay anh cũng tiện ngang đây nè. Thì anh tới thứ nhất là thăm em nè, thứ hai là anh nhờ em dẫn các bạn đi tham quan trại cá của mình. Ok. Rồi bây giờ mình gắn cái mic cho mình nói chuyện cho nó êm hơn ha. Đi anh. Đây là trại em từ khúc này nha anh. Rồi từ khúc này đây là mấy cái hú rèn phong cá của em. Đây. Ở đây thì em nuôi bao nhiêu loại cá beta? Em nuôi chủ yếu là dòng Nemo như là Nemo BK đuôi ngắn nè. Lại loại là Nemo Half Moon, loại tưa Nemo, với lại Giant Nemo. Đó cũng nhiều loại ha. Các bạn thấy không? Anh mượn cái tay kìa, ảnh đam mê cá beta. Đây là cái tên của cái fanpage em đúng không? Fanpage đúng không? Ảnh xăm con Nemo nè. Rồi sau này thích con cá khác mình xăm thêm con khác à? Đúng, xăm thêm con nữa. Còn hai tay mà phải không? Ok, giờ mình tiếp tục đi tham quan ha. Rồi, okay. Ở đây là mình bao nhiêu mét vuông đây? Tầm 400 mét vuông anh. 400 mét vuông hả? Ồ, cũng rộng ha. Ở đây mình thấy là bạn form trong những cái hũ, cái này mình được gọi là lít trong ta. Mình xài chắc cỡ nửa lít hơn hả? Dạ. Chắc cỡ 1 lít ha. Cái này là cái hũ mà chai nước suối 1 lít, lít rưỡi của mình á. Mình form đây xong rồi đợi cá nó phát triển hơn nữa mình cho ra hũ 5 lít anh. Thì cái này thì mình chứa được nhiều cá ha. Cái này thì em xả tràn hay là em thay từng hũ? Dạ em có xả tràn đó anh. Đây là mấy cái khúc cắt nè, cắt để em xả tràn nè. Xả tràn ra ha. Là một tuần mình tốt nhất là mình xả tràn 2 ngày là ok nhất. Để cho cá nó khỏe mạnh. Ở đây thì mình sử dụng lưới lan ha. Lưới lan nó hơi bị lụp sụp nha mấy bạn. Ở đây bạn có sẵn một cây bàn khá là to các bạn ha. Cây bàn này là mình thuê đất nó có luôn hay là Không, lúc em mới làm là cách đây 4 năm, là sau đó 1 năm thì em mới bắt đầu em trồng cây bàn. Cây bàn tuổi thọ hiện tại là 3 năm rồi. Là cây này mình trồng luôn hả? Đúng rồi, cây này em trồng luôn á. Đầu tư dữ. Anh quên hỏi là đất đây mình thuê hay là mình của mình luôn? Dạ, đất này em thuê anh. Thuê thôi à? Dạ. Tưởng đâu là của mình luôn thì ngon ha. Dạ đúng rồi anh. Bây giờ sau bao năm làm ở trong đây là mình có một cái hồ cá bầy ha. Cá này size cũng lớn rồi mà sao em chưa tách vậy? Dạ cái này là Giant đó anh. Là Giant hả? Dạ Giant nên mình có thể mình nuôi ở trong hồ được, nó đủ size mình mới tách ra. Phía bên này là có Half Moon nè. Đó là Nemo Half Moon. Ở đây là có Nemo Half Moon nè. Rồi đây là Nemo BK đuôi ngắn. Nemo BK ha. Đó, còn bầy này đen lột, bầy này cái con nó đen lột. Ok, còn khu vực sau cái lưới này là cái gì? Đây sau cái lưới này là hú form cá 5 lít anh. Wow, cũng nhiều ha. Ở đây thì mình có bao nhiêu cái hũ form như vậy? Phải có 4.000 cái anh. 4.000 cái? 4.000 cái hú 5 lít nè. Còn hú nhỏ nhỏ này em chưa tính. Cũng nhiều dữ ha. Chà, cái này mà mỗi ngày mà cho ăn này kia nè cũng hơi cực ha. Đây là chắc là khổng lồ nè các bạn. Đúng không? Khổng lồ đúng không? Đúng rồi anh. Đây là những con này Giant Metallic. Con cá cũng khá là to các bạn. Để mình để vào cái tay và mình soi cho các bạn xem chứ cũng không vớt lên tại vì bị gãy cộng đồng á. Con cá nó cũng cỡ bằng một ngón tay hoặc gần bằng một ngón tay mình, thì đây xác định là khổng lồ các bạn ha. Tụi này cỡ mấy tháng rồi? Khoảng cỡ tầm gần 6 tháng đó anh. Gần 6 tháng. Gần 6 tháng nó mới đủ size ra như vậy. Wow, nhiều khổng lồ dữ ha. Anh cũng mê cái môn này lắm. Nhưng mà giống như là mình
Mình nuôi á, thì khi mình nuôi mình không có diện tích nuôi, thành ra là khi mà chỗ anh là anh nuôi bằng cái bình cái thùng 20 lít nên nó hơi chiếm diện tích. Ở đây thì anh thấy em nuôi hũ như vậy thì như thế nào để cho nó lớn được ta? Mình phải, thứ nhất là mình phải siêng thay nước nha các bạn. Nếu mà mình không thay nước thì mình phải xẻ chèn. Mà tốt nhất là theo cách của trại á, là mình có thể mình chừa một khúc trống để mình thay hết một lô qua luôn. Thì cá sẽ khỏe mạnh. Chứ xẻ chèn là mình hạn chế xẻ chèn. Tức là mình thay 100% nước. Đúng rồi, thay 100% nước mình trữ sẵn. Nước trữ sẵn. Mình để cá nhưng mà nó sẽ ra nó khỏe hơn nha các bạn. Riêng dòng trai ăn là buộc phải như vậy. Cũng là một kinh nghiệm hay các bạn ha. Cái này là cá em tách ra rồi đúng không? Dạ đúng rồi anh. Cá tách rồi. Cá này là cỡ mấy tháng đây? Cá này tầm 2 tháng rưỡi là lên màu như này. 2 tháng rưỡi. Wow, từ một cái con cá mà các bạn thấy là nó chưa có màu mè gì nè là mình đã bắt đầu phải tách rồi. Rồi sau đó là mình tách lên thì màu sắc nó sẽ đẹp hơn ha, nó lộng lẫy hơn. 2 tháng rưỡi, chưa tới 2 tháng rưỡi mà con cá cũng khá là bự các bạn ha. Ở đây còn có ma bồ nè. Ma bồ này là ma bồ đốt hay là lưu rim em? Dạ, hàng đó là lưu rim đó anh. Lưu rim ha. Ở đây mình còn thấy là bạn có half moon. Do là ở cái khu vực này mà bạn nuôi ở trong cái hũ 5 lít đó, thành ra mình cũng hơi khó thấy. Em còn có khu vực nào mà mình xô cá không? Xô cá là trong đây anh. Trong đó hả? Vậy là hồi nãy mình đi tầm bậy ha. Đáng lẽ là mình phải đi từ ngoài kia, mình đi qua cái khu xô đó xong rồi mình vô đây. Mình lại chơi chui cái lỗ này mình đi vô. Thôi là lỡ chui rồi. Mình đi đường tắt. Lỡ chui rồi mình đi tham quan tiếp đi rồi xong rồi mình vô cái khu xô sao? Hay quá. Ở đây mà nhiều như vậy nè, rồi một mình em chăm luôn hả? Dạ có một bạn phụ em anh. Một bạn phụ hả? May là có một bạn phụ ha. Một bạn phụ vậy thì một ngày mình mất bao nhiêu tiếng đồng hồ cho tụi này? Một ngày thì 8 giờ sáng bắt đầu em làm việc nha. Khoảng cỡ 12 giờ trưa em đi về. Xong khoảng cỡ 2 giờ chiều là em sẽ qua trại tiếp. Làm việc đến 5 giờ chiều. 5 giờ chiều? 5 giờ chiều là đi về. 5 giờ chiều là đi về ha. Trung bình một ngày mình phải cứ làm việc là phải 7 tiếng. Bởi vậy là người ta nói làm chủ là sướng lắm. Làm chủ. Có thiệt là như vậy đâu. Làm chủ đúng rồi anh. Làm luôn chủ nhật đó anh. Làm luôn thứ bảy chủ nhật ha. Đây là mấy cái hũ nước trống em để sẵn rồi đúng không? Đúng rồi anh, ok. Xong rồi cái bắt đầu cái là mình cá mình thay nước là mình bóc đó, bỏ qua. Bóc bỏ qua luôn. Từng lô. Mỗi ngày tốt nhất là mình nên làm một lô như vậy thì nó sẽ sạch cá hơn. Hay quá. Ở đây anh thấy em còn thay vì người ta để cá là người ta để ở dưới đất nè. Dạ. Người ta để đất xong rồi người ta lấy cái dây chặn lại. Ở đây thì em lại lót gạch, em để cao lên. Tại sao vậy? Có lý do hết đó anh. Tại hồi xưa lúc em mới mở trại là em bị trôi hết mớ cá rồi. Là do ngập nước. Ở đây cao như vậy mà cũng ngập nước hả? Vẫn bị ngập anh. Tại ngoài đường nhớ làm cao hơn. Khu vực Gò Vấp là anh thấy là ít gặp nước lắm á. Không ít ngập nước. Ở Phạm Văn Đồng anh thì nói như cái biển, chứ ở đây anh thấy ít lắm. Anh tưởng đâu là để như vậy để cho mình đi nó đỡ bị bắn sình dơ này nọ chứ. Dạ không anh, không phải. Chủ yếu là đỡ bị trôi ha. Đúng rồi, đỡ bị trôi. ông trời ông mưa cái là trôi hết cá. Rồi trong đây là khu nuôi cá bầy tang 300 lít. Cũng khá là nhiều hồ ha. Đây. Một cái tăng như vậy thì thường là mình chứa bao nhiêu con? Nếu mà cá muốn phát triển ổn định nha các bạn thì theo mình là khoảng cỡ một tăng này mình nuôi khoảng cỡ tầm 300 con thôi nha. Chứ không hơn. Nếu mà hơn nhiều quá là cá sẽ ra tỷ lệ con này nhỏ xíu con này to đùng. Còn đấy các bạn như xem cái bột của mình là cá màu nó tương đối nó đều nhau. Nó không có bị con to con nhỏ, nó ít bị con to con nhỏ các bạn. Tức là khối lượng hồ nước lớn thì cái size cá nó cũng sẽ đều hơn. Đúng rồi. Ở đây thì anh thấy em có sủi oxy nữa. Thường beta thì theo mình anh được biết là anh cũng nuôi lâu năm rồi thì beta mình không có cần oxy, tại sao mình phải sủi? Tại mình sủi oxy thứ nhất là cái nước trên mặt nước nó không bị ván nước như các bạn. Cá nó sẽ khỏe hơn. Mình nhìn vô hồ nhìn nói chung nhìn bắt mắt. Mình đến nơi làm việc của mình vậy phải sạch sẽ đúng không? Thì nó bắt mắt hơn. Với lại là trong hồ thì cái lượng vi sinh nó cũng sẽ sống, nó cũng sẽ tốt hơn đúng không? Đúng hồ rồi là không có oxy. Cái bầy này là cái bầy gì mà nó hơi vàng vàng á? Bầy này bầy Vanda. Vanda. Vanda ngày 10 tháng 4 mà giờ tháng 7 là 10 tháng 7. Là tầm 3 tháng. 3 tháng. Đó 3 tháng này nó sẽ ra như này. Mà mình chưa có Vanda là theo anh được biết là nó sẽ nhảy đốm đúng không? Đúng rồi anh. Nó nhảy giống như là đốm mà xiệt giống như là đỏ như máu đúng không?
mà cỡ tháng này thì mình vẫn chưa có thấy nó nổ lên đốm lên như vậy, thì khoảng mấy tháng thì nó mới nổ? Theo em thì khoảng cứ tầm từ 4 tháng bắt đầu cá Vanda là nó sẽ bắt đầu nổ đốm đại trà nhiều. Thì lúc đó mình xem con nào bắt đầu nhú đốm cái là mình form, tại mình hạn chế hú form của mình. Tại diện tích nó có giới hạn nên mình xem phải con nào nói chung là đạt tiêu chuẩn này nọ thì á, đó thì mình sẽ nổ đốm lên cái là mình vớt ra mình form. Anh tưởng đâu là cái con này là tầm 3 tháng thì bắt đầu nó nổ đốm rồi mình bán được rồi chứ. Rồi phải 4 tháng bắt đầu mới hơi nổ thôi. Dạ, hơi nổ. Hàng này là phải ít nhất là 5 tháng mình bắt đầu mình bán được ăn. Ra vậy thành ra là cái giá thành con Vanda nó cũng sẽ cao đúng không? Đúng rồi. Tại vì tỷ lệ làm của nó khó khăn hơn những con khác. Đúng rồi. Mà bây giờ anh cũng thấy nó chưa có vàng lắm nè, thì khi mà tách keo là nó sẽ vàng hơn đúng không? Dạ, nó vàng rất là đậm. Màu cái nền vàng của nó lên là hơi chậm. Trong tất cả các loại. Để lấn thêm mấy con Nemo vô. Đây là một cái sự chia sẻ thật bên ngoài, tại vì nhiều khi mình nói thì các bạn sẽ không hình dung được. Thì đây là một trại cá họ làm cũng khá là lâu năm trong ngành này. Em làm bao nhiêu năm rồi nè? Dạ, tính ra nếu mà em mở trại này được 4 năm. Còn mà trước khi đó là em làm ở ngoài là 5 năm nữa. Ồ, là 9 năm. Làm ở cái căn nhà nhỏ của em á, là em làm 5 năm ở nhà nữa. Cũng xem có khoảng thời gian mà anh làm cá beta này ha. Là một bạn cũng đã làm khoảng gần 10 năm rồi. Rồi mình tính là làm chuyên nghiệp nha, còn chơi là mình chưa tính đúng không? Đúng rồi. Đó thì các bạn thấy rằng đây là cái chia sẻ thật của một cái bạn làm cá. Thì con cá mà thật ra con cá càng làm khó khăn thì giá thành nó sẽ càng cao. Đúng rồi các bạn. Đó, cho nên là cái tiền nào của đó. Nhiều khi mà các bạn ở ngoài các bạn nói ôi cũng là con cá cũng như vậy thôi, ở ngoài nó bán đầy tại sao lại mắc hơn đúng không? Thì mỗi con nó có giá trị khác nhau. Bây giờ mình đi tiếp những cái loại tiếp theo nè. Hôm nay là mình sẽ review cho các bạn thấy là ở cái beta mà cá nhỏ nó sẽ như thế nào ha. Đây là bầy Nemo em nhỉ? Dạ đúng rồi, đây bầy Nemo. Đó thì ở con cá Nemo nó cũng giống như những con khác, khi mà nhỏ màu sắc nó sẽ tương đối là như vậy thôi. Xong rồi cái người làm họ sẽ lấy cái con cá thứ nhất là màu sắc đẹp đúng không em? Dạ. Hay là form nhỉ? Theo em thì những bầy nào mà đạt tiêu chuẩn của mình rồi mình thấy mình ưng ý thì mình nên form sớm. Còn như bầy này của em là em cảm thấy là em chưa ưng ý mấy nên em form hơi chế. Đó thì mình ưu tiên những hàng có giá trị đẹp đúng không? Đẹp giá trị thì mình sẽ ưu tiên form sớm. Xong rồi tách ra bắt đầu màu sắc nó lên đúng không? Đúng rồi anh. Ở bên đây thì có một cái bầy theo anh thì nó cũng là Nemo đúng không? Nemo Half Moon anh. Đó như vậy là tách hơi chế nè anh. Đó các bạn thấy là cái con Nemo Half Moon, cái sự khó chịu của nó là như vậy. Khi mà cái con cá ở size này nè thì mình phải lựa mình tách keo. Nếu mà không tách keo các bạn ngâm để mà dưỡng màu lên á thì cái con cá nó sẽ bị sẹt đuôi. Đúng cắn rồi, đuôi. Cắn đuôi như vậy em có cách nào em hạn chế không? Dạ chỉ có hạn chế là bớt thay nước, không thay nước với anh thôi. Tức là cỡ này mình sẽ không có vì châm nước thêm vô thôi chứ không được thay hết hồ. Hoặc thay là hết hồ là không được. Rút thôi đúng không? Đúng rồi, rút. Đó cỡ này. Cái hàng đuôi ngắn thì mình có thể mình hay được không sao nha các bạn. Đuôi ngắn nó ít cắn nhau. Ở đây thì anh thấy em là Nemo nhiều nha. Dạ. Hầu hết là Nemo luôn. Như vậy thì ở đây chắc là mình làm chuyên Nemo. Dạ đúng rồi anh. Em là chuyên Nemo anh. Chuyên Nemo. Còn những dòng mà như Super Red hay là tưa đen thì em cũng làm thêm để em phục vụ khách hàng. Tại sao em lại chọn Nemo mà làm con chính của mình mà không phải là những con cá khác hoặc là loại beta khác? Thì em thấy con Nemo nó đa dạng màu sắc anh, dễ bán hơn đúng không? Đúng rồi, dễ bán hơn thì mình sẽ ưu tiên cho hàng Nemo. Với lại không biết là phải do cảm giác cá nhân anh không nha, tức là anh thấy con Nemo mình nuôi được lâu hơn một số loại cá beta khác. Đúng rồi anh. Đúng không? Về tuổi thọ, về màu sắc luôn. Và càng nuôi thì nó càng thay đổi, nó càng đẹp. Cho nên là anh thấy là cũng cái hướng là nhiều người họ chơi con Nemo nhiều hơn là những loại khác. Đúng rồi anh. Còn bây giờ Nemo nó cũng nhiều loại ha. Nó có Metallic nè, Nemo Copper, Nemo Gassy, Yellow. Đó, rất là nhiều. Ở đây em có cái bầy nào mà Metallic không? Dưới bầy không? Bầy Metallic. Đây anh, bên đây. Đây, riêng cái bầy Metallic này, hàng này là bầy này mình đã form được gần hết hồ rồi nha các bạn. Chứ nếu mà bầy Metallic mà ra tỷ lệ như này là không đạt tiêu chuẩn. Nếu mà ra như vậy không là không đạt tiêu chuẩn. Bầy mình đã form rồi. Wow. Form rồi mà nó cũng còn khá là nhiều ha. Mà tại sao mình phân biệt được con Nemo Metallic với con Nemo thường ta?
Dạ, Nemo Metallic nó có ánh Metallic anh. Nó có cái xanh xanh đó hả? Đúng rồi, phải chiếu đèn vô. Là nó có xanh xanh. Nó đúng, cái nền xanh của nó khác cái thường. Tức là phải để hai con song song với nhau rồi. thì mình mới phân biệt được đúng không? Dạ. Chút nữa em có cái con Metallic nào trong kệ không? Có. Cái mình vô mình quay okay. Metallic cho các bạn xem ha. Với cái kinh nghiệm mà mình làm cá cũng gần 10 năm rồi. Dạ. Thì khi mà mình lên một cái trại như vậy nè thì em có gặp khó khăn gì không? Lúc đầu nói thiệt ra lúc đầu cũng hơi sợ. Sợ thứ nhất là mình làm với số lượng nhiều, mình đầu ra mình không có. Lúc đầu là nói chung là mình là hai bàn tay trắng á, không biết gì. Xong hên cũng nhờ có anh em chỉ cho cái này cái kia, cũng cung cấp ít cá giống, hoặc là mình thiếu thêm hàng gì mình sẽ mua thêm. Đó, từ đó mình sẽ gầy dựng ra được. Nhưng mà mình nói với các bạn nghe nè, ngành nghề này mình buộc phải đam mê nha các bạn. Không đam mê không làm được. Chắc chắn là phải đam mê. Chắc chắn nó phải đam mê. Rồi hiện giờ thì em còn đi làm không Đạt? Theo các bạn mình còn đi làm không? Anh nghĩ là mình đã thuê người làm rồi thì mình cũng đi làm thêm gì để mình kiếm chút đỉnh. Theo mình á thì mình làm cái này việc là không, rất nhiều việc rồi các bạn. Không bao giờ hết việc đúng rồi, không bao giờ hết việc. Việc là rất nhiều. Nên mình chỉ có tập trung mình làm ngành cá beta này thôi các bạn. Và mình không có thời gian mình làm việc khác. Để mà tập trung 100% vào cái beta như vậy thì thu nhập mình nó có ổn không Đạt? Dạ, nói chung hồi xưa không có ăn bám vợ mà giờ bớt ăn bám rồi anh. Anh dễ thương, anh ăn bám rồi. Bây giờ là bớt ăn bám rồi đúng không? Đúng rồi anh. Nói chung là anh thấy là em tập trung 100% vào nó và mình ở đây chắc cũng cỡ 4 năm chứ. Dạ 4 năm anh. Thì anh nghĩ chắc là thu nhập nó cũng đủ để mà nuôi gia đình. Nói chung là thu nhập mình cũng ổn định các bạn. Ổn định cũng được. Nói chung là cũng được, không đến nỗi nào nha các bạn. Vì sao mà hồi xưa mà em lại thích nuôi beta mà mình không nuôi con cá khác? Hồi xưa em đi làm sale á, vô tình là... Sale là mình sale về ngành gì? Em sale bên phô mai bột cười nè, lại bánh kinh đô nè, cũng nhảy 2-3 cái luôn. Xong rồi mình thấy làm nghề sale rất là cực khổ. Xong rồi có thằng bạn nó, mình vô tình mình đi trên đường đi, mình thấy người ta bán cặp cá beta mà hồi xưa cái hàng beta chỉ đa số là đuôi dài nhiều, mấy con gọi là super red bây giờ đó. Thì em sẽ mua một cặp về em ép mà em không biết cách nuôi. Xong em đòi em tìm tòi này nọ, xong rồi em biết cách nuôi, xong em thấy đam mê quá, xong thấy thích quá đâu. Thích quá, xong về nhà nuôi ở nhà rất là nhiều luôn. Nuôi nói chung là nuôi mà cảm thấy đam mê cực kỳ luôn á. Đó, xong rồi mình thấy thôi nghề này mình sẽ quyết định mình sẽ theo nghề này. Tại bây giờ mình nói chung là mình năm nay 30 mấy tuổi rồi, thì mình xem cái nghề nào mà ổn định cho mình á thì mình sẽ phải liều, mình phải theo. Đó, xong đó từ đó mình sẽ đã đam mê cái bộ môn cá beta. Rồi dính tới nó tới bây giờ. Dạ đúng rồi anh. Cái khi mà em bắt đầu em chơi beta, em bày bừa ra nhiều, em đẻ nhiều như vậy thì khi đó gia đình hoặc là vợ có nói, có ngăn cản gì không? Dạ lúc đầu gia đình bảo chơi beta sao có thu nhập. Xong mình sẽ từ từ mình sẽ chứng minh cho gia đình biết là cái bộ môn beta này nói chung là vừa giải trí nè, vừa giúp mình giải trí nè, vừa có thể kiếm thêm nguồn kinh tế sẽ ổn định. Quan trọng là mình có thời gian mình ở gần vợ con gia đình hơn đúng không? Đúng rồi anh. Hồi xưa đi làm là nói chung là anh cũng trải qua cái đó, anh cũng biết. Hồi xưa mình đi làm nhiều khi từ 8-9 giờ sáng á, mình đi tới 10 giờ tối mình mới về. Mà làm luôn cả thứ bảy chủ nhật cũng có thể. Bây giờ thì mình thích giờ nào mình làm chủ mà. Đúng rồi, thích giờ nào mình nghỉ giờ đó thôi. Thích giờ nào mình làm giờ đó, nhưng mà đa số là phải làm liên tục các bạn, chứ công việc rất là nhiều. Nhưng mà dù gì thì nó cũng là công việc của mình, nó vẫn hay hơn. Đúng rồi. Ở đây mình cũng là bày Nemo em ạ. Bày Nemo anh. Mỗi cái bày thì nó có cái sự lột khác nhau em ha. Có bày thì nó cũng xanh xanh ha, có bày thì nó celo nhiều hơn. Bày này thì chắc là chưa tách này đúng không? Đúng rồi, chưa tách, bày này em chưa tách luôn. Khá là nhiều các bạn ha. Thấy sơ sơ vậy đó, chứ một bày cũng khá là đông nha. Bày này là marble nè. Dạ, marble thì đặc biệt là nó chỉ có trắng và xanh thôi, nên nhìn vô là biết liền. Mà marble thì nó cũng nhiều loại marble lắm mà. Ngày xưa thì nó không phân nhiều như vậy. Bây giờ thì nó có là marble rim nè, marble đốt nha. Và marble là thuần marble nữa. Đó là có nhiều loại là nó marble trong bày fancy ra nữa. Đây là cá mấy tháng rồi đây? Cá này của em có ghi giấy kìa. Yellow 18 tháng 5.
18 tháng 5 tháng 7. 2 tháng. Tính ra là gần 2 tháng á. Yellow copper ha. Đúng rồi, yellow copper. Gần 2 tháng mà cá cũng lớn ha. Dạ. Chắc là do cái tăng nuôi mình lớn nè, nên cái diện tích nước lớn nên cá cũng mau lớn hơn. Cái này anh thấy em là có khung sắt này. Là ngày trước là mình chắc mình cũng làm mô hình khác đúng không? Dạ, sau đúng đó rồi. chuyển qua tăng. Hồi xưa em lúc đầu em làm em chưa có kinh tế nên em làm mô hình bẹt anh. Xong về sau em đổi tăng. Tăng thì mình nuôi thấy ổn định hơn nha các bạn. Chè rửa nó rất là dễ, nó không có bền gì, bền, nó bền. Hơi tốn tiền chút xíu thôi. Đúng rồi thì mình có ít vốn là phải đầu tư thêm. Cái đường ống này nè là nước em xả ra hả? Dạ đúng rồi, đường ống là nước. Nước rồi xả. Nước này là mình nước máy hay là sao? Dạ nước giếng anh. Nước giếng hả? Dạ đúng rồi. Nước giếng rồi mình bơm như thế nào? Mình có bồn chứa hả? Bơm lên cái bồn 5.000 lít ở ngoài kia. Là mình đó, đâu em xem rồi, mình có cái bồn chứa ngoài kia đúng không? Ngoài kia xong rồi ở ngoài đó có máy bơm hay là em để xuống là nó vô đây luôn? Dạ, máy bơm vô bồn, xong từ bồn nó ra đây. Là bật máy bơm xong nó sẽ vô đây. Dạ đúng rồi. Xong rồi cái mình mở van mình cho ra. Mở van mình cho đây. Còn mình xả nước thì mình cắm ống hả? Hay là sao? Xả nước là em có cái vòi hút anh, mình cắm đầu xuống mình hút mình xả nước chứ. Cắm đầu hút vô không? Hôm nào buồn cái có con cá nó chui vô hả? Đạt ơi, ở đây thì em làm cá như vậy thì cá là do mình chính tay mình tự lai tạo tự đẻ luôn hay là mình có nhập từ nguồn nào về mình sinh sản không? Dạ, theo em thì cái dòng Nemo lúc đầu là có xu hướng là nhập từ hàng Thái về. Sau đó anh em sẽ như trại ấy, sẽ lai tạo ra, lai tạo xem lựa những con nào ưng ý nhất, mình sẽ ép tiếp. Mình ép tiếp cái cặp đó, nhưng mà mình tốt nhất là mình nên ép một bầy đó thôi. Xong mà mình phải kiếm hàng loại khác, mình sẽ đổi máu vô thì nguồn cá của mình nó không bị sọt, không bị ngắn người. Nguồn cá nó sẽ đẹp hơn. Chứ mình mà để yên cái nguồn cá đó mình cứ ép đi ép lại nha các bạn là thua nha, không được nha. Đó. Theo mình là như vậy. Tức là mình sẽ cập nhật, mình sẽ lấy một cái nguồn cá từ nước ngoài về để mình đổi máu. Đúng rồi anh. Có khi nào là em lai tạo một cái loại mới không? Thí dụ như là cái con đó nó có thêm cái hình thức gì nữa, như là tưa hay là Dumbo hay là gì đó không? Nếu mà theo em, nếu mà em tự lai tạo ra là em lai tạo được con Nemo Half Moon Metallus. Đó là em tự lai tạo ra, em không nhập hàng ngoài. Là tự mình làm lên. Đúng, mình tự làm lên anh. Là con Nemo Metallus Half Moon. Xíu nữa mình có con đó trong kia không? Có anh. Xíu cho anh coi với nha. Ok anh. Từ là một cái người chơi ha, xong rồi em thành một người nuôi, rồi chủ một trang trại. Thì hồi xưa mình nuôi thì chắc chắn là mình sẽ có những con mình thích mới nuôi. Còn bây giờ khi mà nhiều giống vậy rồi thì em có cái con cá nào em thích không? Hay là cá nào mà em cảm thấy là em tâm đắc nhất không? Theo em thì cái dòng thì lúc đầu em đã nói trước rồi là cái dòng Nemo em là cái dòng thích nhất trong tất cả các loại. Thì nhưng mà về sau nó sẽ ra dòng Nemo Metallus á. Cái dòng đó nếu mà thật sự một con cá đẹp đủ tất cả các yếu tố màu sắc á, một bầy rất là khó nha anh. Đó nên vậy mình vẫn thích cái dòng Metallus nhất. Em có cái con đó ở đây không? Có luôn anh. Có luôn anh. Dắt anh với mấy bạn đi xem đi ha. Ok. Rồi mình sẽ quay lại những cái khu vực này, mình sẽ quay cho các bạn sau về chi tiết về cách nuôi của bạn Đạt ha. Ok anh, trong đây là khu cá em form trên hú nha. Khu này là khu cá ghiền phải không? Nói chung cá bán cũng gần hết rồi nên cũng còn vẫn còn cái đẹp nha các bạn. Cái con nào mà em nói là Metallus đâu? Đây, Metallus đây để em. Phải con này không? Có con này phải không? Con này thấy xanh xanh nè. Dạ, con đó cũng là dòng Metallus đó anh. Dạ. Mình trong cái video này mình sẽ hạn chế, mình sẽ không có rút kè là một nè, mình không có thọt cây kè là hai, bởi vì vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng nên các bạn thông cảm. Mình sẽ cố gắng mình chèn hình ảnh video cho các bạn xem ha. Còn mình chỉ sẽ quay sơ sơ như vậy. Đương nhiên là quay sơ sơ thì nó sẽ không thể hiện được hết nét đẹp con cá Đạt ha. Đúng rồi. Nhưng mà vì tiêu chí chung thì mình phải chịu khó. Đây là một con Nemo Half Moon. Nemo Half Moon. Cái này Nemo Copper Metallus nha. Cũng là dòng Copper Metallus. Bây giờ nó cũng nhiều cái tên quá, thành ra là nhiều khi mình cũng không, mình khó phân biệt. Nhưng mà cái con Metallus đó thì cái ánh kim bên ngoài nó rất là sáng á bạn ha. Rất là nổi trội. Cho các bạn quay con mái này. Đây là con mái hả? Con mái giống đó anh. Bà mái mà bà làm một cái tổ bọt kìa bạn thấy không?
là một cái to bọt khủng khiếp, chịu đẻ rồi đó. Chịu trống rồi đó. Bạn này là giờ có trống vô là lụm nè, đó. Thì cái màu xanh xanh ở trên người các bạn thấy không? Hạt ở trên body nè, và hạt ở trên đuôi, xanh trên đuôi óng ánh nè, người ta gọi đó là metallic. Và cái loại này thì nó chịu đèn, tức là phải có đèn vào thì nó mới thể hiện được hết cái nét đẹp của nó. Ở đây là mình thấy bạn có copper nè. Những bé này thì là bạn chọn được những con cá nó tương đối là chắc là anh nghĩ là nó đẹp rồi mình mới để lên đây đúng không? Dạ đúng rồi anh. Để lên pho đúng không? Rồi sau này nó sẽ đẹp hơn đúng không? Đây là những bé Nemo hay là metallic em? Dạ, này là metallic anh. Metallic mà size còn baby ha? Dạ, size này 3 tháng. Rất là đẹp ha. Còn bạn này size lớn hơn các bạn coi nè. Bạn này size lớn. Đó, đánh đèn vào rất là lung linh thấy không? Đẹp ghê. Đây là chắc là hàng tuyển à? Đúng rồi, con nó hàng tuyển đó anh. Ở đây thì mình làm cá như vậy thì có khi nào mình tham gia vô mấy cái chương trình mà giống như là thi sắc đẹp của bé Tao? Có anh. Có hả? Cuộc thi đó là thi sâu cá đúng không anh? Đây là huy chương hả? Còn nhiều lắm nhưng mà mình chưa đem qua trại nha các bạn. Này nhất nhì ba là xem rồi đó, một sau nhất nhì ba nè. Wow. Được nhất nhì ba. Là chính cá mình làm ra xong mình đem đi thi đấu. Đúng rồi anh. Mình gọi là thi đấu thì nó hơi ấy, mình gọi là đi giống như là đi thi trình diễn sắc đẹp của cá bé Ta. Sắc đẹp đúng rồi. Nhưng mà một cuộc thi như vậy thì nó đông không? Dạ, cuộc thi lớn khoảng cỡ tầm 300 đến 500 con cá dự thi. Trước giờ nếu mà thi trong nước á. Rồi một bảng như vậy, một cái bảng như vậy, một bảng thi một màu như vậy thì nó cũng khá là nhiều con đúng không? Đúng rồi anh, một bảng thi cũng khá nhiều con. Rồi mình phải vượt qua tất cả những con đó. Đúng rồi, vượt qua tất cả mới lấy được một giải. Có bao giờ em trong một cái bảng đó em thi đấu với lại cá của nước ngoài không? Có anh, cái này là bên Campuchia này anh. Sau Campuchia. Đúng rồi, sau Campuchia là Campuchia các bạn thấy là toàn là tiếng Campuchia nè. Bên đây có Angkor nữa nè. Đó, huy chương Angkor nè. Cái này là một cái giải đấu ở nước ngoài các bạn ha. Tổ chức ở Angkor nè. Nhất nhì ba luôn. Hay quá. Là mình phải gọi là mình phải vượt qua những cái đối thủ ở nước ngoài. Đúng rồi. Mà ở nước ngoài thì theo anh được biết là cái khối lượng cá họ làm cũng khá là nhiều và chất lượng cá cũng khá là tốt. Nên mình có cái giải là mình cũng rất là tự hào ha. Đúng rồi anh. Có giải rất là khó khăn. Không có gì hết. Ở đây thì mình thấy bạn còn có Yellow Copper Half Moon. Yellow Copper Half Moon. Cái con cá của bạn á, size nó cũng không có lớn lắm ha. Nhưng mà cái bộ form rất là tuyệt ra, rất là đẹp ha. Ở cái size này mà được cái form như vậy thì khi con cá mình nuôi lớn lên đó, nó sẽ rất là đẹp. Nó sẽ rất là đẹp. Đây là kinh nghiệm của mình ha. Thông thường thì cái người chơi á, tức là khách hàng của anh á, thường là họ thích cái con cá lớn, bự lùm xùm, họ không thích con cá nhỏ. Nhưng mà nhiều khi mấy con cá nhỏ nét giống vậy này thì lớn lên nó còn đẹp hơn nữa. Theo em vậy, em mới giới thiệu cho mấy người mới biết chơi á, là mình phải chơi từ cá từ nhỏ nhỏ, nó đầu chuẩn bị nó nhú màu của cá tơ á, thì mình sẽ chơi được lâu và dài hơn, mình sẽ cảm giác mình thích thú hơn. Còn giờ mấy các bạn mà mua một con cá mà đủ tuổi trưởng thành rồi á, 6-7 tháng rồi á, là cái thời gian chơi của các bạn rất là ít. Đúng rồi, tại vì nó đã trưởng thành, nó đã lớn rồi đúng không? Đúng rồi. Rồi lúc này mình chỉ nhìn thấy là nó giữ nguyên hoặc nó xuống thôi, chứ không còn thấy nó lên nữa. Không thể lên được nữa. Ở trong đây bạn còn có những cái hũ form 1 lít nè. Nói chung là mình thấy là cái nơi nào bạn tận dụng bạn nuôi cá được là bạn lụm hết, bạn nuôi hết, không có chừa chỗ nào hết. Ở nhà có nuôi không? Ở nhà có nuôi không? Không, ở nhà em dẹp hết đi rồi anh. Chứ ở đây rồi còn ở nhà đi hơi cực ha. Dạ. Đẹp quá, có nhiều con Nemo Half Moon nó lột rất là đẹp các bạn. Đó. Coi Red Half Moon nè, coi Copper Half Moon nè. Nói chung là mình cũng ít thấy trại nào mà khi mà nuôi Half Moon mà nuôi trong cái này lắm. Tại vì thường là 5 lít đó Đạt. Tại vì nhỏ như vậy thì nó sẽ không bung. Nhưng mà đó là kinh nghiệm mỗi người thôi, chứ còn anh thấy ở Thái Lan họ nuôi cái chai Hennessy có 300ml vẫn bung bình thường. Đó là do mình thay nước cho ăn ha. Thay nước cho ăn, với lại cái cá mà cái độ form của nó là theo mình biết là cho nguồn gen là chủ yếu nha các bạn. Chứ không phải là ấy. Chứ một con cá mà cái đuôi nó nhỏ nhỏ, các bạn thay nước cỡ nào rồi thay nước, đuôi nó vẫn nhỏ không thể to được. Do cái gen của nó. Đúng rồi, do gen. Gen là chiếm tỷ lệ phải 70%. Đây anh, đây là thêm dòng nữa anh. Dòng này là dòng Nemo nha anh. Nemo nhưng mà cái nền của nó có thể là có thêm màu vàng vàng nữa. Cái này có được gọi là Nemo multi không ta? Được anh, theo em là được anh. Cũng gọi là multi được anh.
Đó, mấy các bạn thấy không, cái độ form của nó, cái đuôi của nó bung khá là to. Đẹp ha, xuất sắc. Rồi còn ở dưới đây là coi red gold nha các bạn. À, cái này hot lắm nè. Dạ. Cái này anh thấy ở trên mạng á, nhất là mấy cái trang như là TikTok này nọ đó, người ta cũng hay up con này vàng vàng bơi bơi á. Đúng rồi anh. Bạn này có cái tay bơi đẹp quá nè, xinh tươi, sung ha. Cá ở đây đạt rất là sung ha. Cái này là dàn cá này là dàn cá ghiền hay là dàn cá Dạ, nói chung là mình thấy con nào mà đạt tiêu chuẩn của mình sẽ đem lên, có thể mình vừa ngắm xong rồi vừa mình sẽ xem con nào mà yếu tố của nó có giá trị cao thì mình sẽ thiên vị nó hơn. Một là sinh sản, còn hai là ví dụ như là ai mà được giá thì mình cũng chia sẻ đam mê luôn, đúng không? Đúng rồi. Thì quan trọng của mình là phải về cuộc sống mà. Về kinh tế, đúng không? Kinh tế cuộc sống chút xíu. Đây là con cá tầm 3 tháng này anh. Đó, 3 tháng. 3 tháng thì nó sẽ ra màu này. Nhưng mà cái độ form, cái đầu của nó rất là ok nha các bạn. Đặc điểm cá ở Đạt là cái form nó rất là liền lạc các bạn ha. Form á, cái đầu nó tròn, khá là tròn. Ở đây anh thấy có cái con vàng vàng đốm đốm như vậy nè. Con này là phải là cái con hồi nãy mình nhắc đến là con Vanda. Dạ đúng rồi anh. À, đây là con Vanda nè các bạn. Con Vanda, đây là con cá mái nha các bạn. Nó khác biệt với lại con kia bằng là gì ta? Cam đốm nha. Cam đốm kêu là Damatian á. Thì cái con cam đốm, cái đốm nó sẽ khác con này. Con này là nó... Cái đốm nó to hơn, con này là đốm nhuyễn. Đúng rồi, con này đốm nó nhuyễn. Và bạn thấy nó cũng vàng hơn nè, nó khá là vàng nè. Đó, thì cái quá trình mà nuôi từ cái con ngoài kia vô con đây là nó cũng mất khá tháng nữa. Đúng rồi anh. Như con này là phải 6 tháng đó anh. 6 tháng tuổi thì nó sẽ ra được bộ màu như này. Rồi cái khi nào mà trong cái đàn cá mình làm là không có con nào nó không nổ đốm đúng không? Có anh. Tỷ lệ Vanda theo em được biết là cá bầy nào mà xuất sắc quá là được 46 đó anh. 46 là được 4 hay là được 6? Được 4. Được 4 thôi hả? Được 4 thôi. Được 4 là xuất sắc rồi hả? Được 4 là xuất sắc rồi. Ồ, cũng cực ha. Ở đây em có con nào mà nó là cái khoảng 6 còn lại không? Dạ. Đâu cho các bạn xem, như những con này nè, nó ít nổ đốm, nó trong một bầy luôn, nhưng mà cái tỷ lệ nổ đốm của nó không có. Nó vài cái hạt thôi đúng không? Đúng rồi, nó vài hạt. Nhưng mà nó rất là vàng các bạn ạ. Đúng rồi, nó vẫn cái độ vàng của nó rất là đậm. Càng nuôi cái độ vàng nó sẽ càng lên nha các bạn. Nói chung là cái con này thì thí dụ như bây giờ mình làm ra mà nó không có nổ đốm được thì mình bán Super Yellow cũng được. Ở đây thì mình thấy bạn còn form half moon nè, half moon ha. Để mình lắc cái cam qua xong rồi cái mình cho mấy bạn xem, tại vì phải thật sự là kỹ. Mấy anh YouTube giờ này anh khó chịu lắm. Đó, đây là con Super Red half moon nè, không bị nhiễm hay là không nhiễm. Các bạn soi xét cho anh Tuấn soi xét cho các bạn xem là nó, cái hàng không nhiễm nó khác hàng có nhiễm. Hàng không nhiễm là nó người nó chỉ màu đỏ hết thôi, nó không bị nhiễm đen. Nó không nhiễm đen đúng không? Đúng rồi, không nhiễm đen. Ở đây cái bạn Metallic này rất là đẹp nè, chóp đuôi hậu của bạn cũng rất là đẹp ha. Ở đây lúc trước thì anh còn thấy Đạt có Black Blue nữa, mà đợt này thì chắc hết rồi hay sao mà thấy có 1-2 con mái thôi. Đây là Black Blue Galaxy nè các bạn. Đây là một dòng cá cũng khá là hot nhiều năm liền liên tục. Đúng rồi anh. Nó sau đời Nemo một chút và cho tới bây giờ thì nó vẫn hot. Con nào nói chung là cá, con nào đẹp vẫn là mình vẫn là thích nha các bạn. Mà cá nhân anh là anh thấy con cá nào tỷ lệ làm nó càng khó thì nó hot càng lâu. Nó là giống như là tụi Vanda vừa rồi nè, hay là tụi Black Blue mà bây giờ người ta chơi là Galaxy vẫy kim tuyến, vẫy nhuyễn. Đúng rồi anh. Vẫy cái hạt nhỏ hạt lớn, hạt nhỏ hạt lớn. Mà cái con nào càng làm thì càng khó chịu. Đúng rồi anh. Khó chịu thì nó sẽ càng hot lâu, giữ được lâu. Như cái bạn này cũng là một trong số những dòng khó làm nè, khó chịu nè. Tại vì để làm ra bạn có cái màu gold là một nè, màu đỏ đậm là hai nè, và cái Galaxy trên người nè, cộng với lại là những người chơi chuyên nghiệp á, thì họ còn tính form nữa. Con cá này có thể làm được Galaxy đỏ như vậy nhưng mà làm form nó đẹp. Đúng, cái độ một con cá mà đẹp tiêu chuẩn á là độ form, độ màu, cờ vây hậu nó sẽ thẳng nha các bạn. Tỷ lệ thẳng nó sẽ cao. Còn mà nó đẹp nhưng mà cái lưng của nó bị cong hay là cái đuôi nó cong, mình nhìn không thấy cái độ đẹp hoàn hảo của con cá. Ở đây hồi nãy anh quên hỏi là ở đây em làm như vậy thì có người nào đam mê giống mình không? Vợ con có phụ mình không?
Dạ, lúc đầu vợ con em qua được phụ em 2-3 ngày anh ơi. Wow. Anh nghĩ là chắc là sẽ đi phụ vào đầu tháng gì cuối tháng. Ở đầu tháng lãnh lương, cuối tháng lãnh lương. Nhưng mà nói chung là gia đình ủng hộ là ok rồi. Tương lai ví dụ công việc mình phát triển hơn, nhiều hơn thì sẽ phụ nhiều hơn. Rồi lúc đó kinh tế mình nó cũng khá hơn, phải qua phụ thôi chứ sao. Hồi nãy giờ mình nói nhiều về con cá nè, về đam mê nè. Bây giờ mình sâu vô kỹ thuật nuôi chút xíu đi. Như là ở đây hồi nãy thì em nói là em thay nước ha. Bây giờ em chỉ các bạn là cách thay nước như thế nào để mà cho cá mình sung khỏe và mau lớn như em đang nuôi đi. Thì thay nước á, theo mình thì một tuần mình sẽ thay nước từ 1 đến 2 ngày nha các bạn. Khi thay nước mình sẽ trực tiếp mình sẽ cắm cái ống vòi vô đây luôn. Cái ống vòi vô mình sẽ xẻ chèn, nó sẽ ra cái khúc này, cái khúc cắt. Đó, sẽ ra khúc cắt. Xong rồi khi mình xẻ chèn xong rồi á thì mình có thể mình đi lựa cá này nọ, xem con nào ưng ý thì mình có thể bắt thêm. Nói chung là khi mình đi xẻ chèn mình sẽ biết được con nào đẹp con nào xấu. Kiểu như vậy. Đó, mình sẽ soi được kỹ hơn. Còn nếu mà hú nước mới của mình là hú nước này. Mình phong cá xong rồi mình sẽ bỏ cái lá bàn này vô. Đây, lá bàn mình cắt sẵn này mình bỏ vô. Là cái này mình có sơ chế gì không? Dạ, chủ yếu mình phơi khô thôi anh. Nhưng mà phải lấy lá bàn phải màu vàng nha anh ơi. Ở đây thì lá bàn của bạn cũng ngon hơn người khác là do nó rụng ở trên cái máy này nè các bạn. Thành ra nó không bị dơ dưới đất. Đúng rồi anh. Nó ít bị dơ. Rồi mình bỏ lá bàn vậy xong cái là mình cho cá vô thôi. Đúng rồi anh. Mình có thêm gia vị không? Nếu mà gặp bầy cá mình cảm thấy rủi ro nó có thể bệnh á thì mình nên bỏ thêm ít muối vô nha các bạn. Đó, bỏ chút xíu muối vô thôi. Muối hột đúng không? Muối hột đúng rồi anh. Đây là kinh nghiệm để mình thay cho cá tách keo tách hũ các bạn ha. Còn cá bầy thì em làm như thế nào? Cá bầy á thì em sẽ dùng cái túi này. Có chiêu nha, cái túi này nha. Rồi xong mình bỏ lá bàn vô, nhét sao dồn chặt vào. Mình cứ nhét vô này. Xong mình cột lại để cho nó sạch sẽ luôn. Tại vì bo của trại á là trại đi mua chứ trại không có thời gian làm thêm cái nguồn bo nữa. Nên nó bị cá rô nha các bạn. Còn khi mình ấy như này vô nè, mình sẽ kiểm soát được cái rô dễ dàng hơn. Nói chung là nó không bị núp, nó không có núp. Anh đó có thể dẫn các bạn đưa xem. Đây làm xong cái thành quả này là cái túi nó sẽ nằm như này. Nó nằm dưới đây. Phải bỏ thêm cục gạch vô nha các bạn cho nó chìm xuống. Đó thì mình sẽ nhìn bầy cá này xem có cá rô hay không, mình quan sát nó rất là dễ. Nó không có bị cái không hạn chế cái chỗ núp của cá rô, nói chung là như vậy. Anh thấy thông thường là người ta hạn chế cá rô bằng một cách nữa là người ta cho ăn Artemia. Dạ. Ở đây em có dùng Artemia không? Dạ có anh. Theo em thì chỉ có cá con mới nở thôi. Thì em sẽ ấp một bình ạc. Đây bình ạc Artemia. Artemia này trại dùng loại của Mỹ nha các bạn. Đó, của Mỹ thì con nó rất là nhỏ xíu, nhỏ hơn con cá con. Đây là cái bình bạn ấp Artemia nè. Và Artemia thì mình thấy cũng đã nở rồi nè. Nó cũng sẽ hơi bé để mình ngắt oxy chút xíu lại. Đó. Thì các bạn thấy là Artemia nó cũng bắt đầu nở nè. Rồi cái này là bình thường là em có khu ép đẻ nào không? Có khu ép đẻ không? Vì trời nóng quá nên em không làm khu ép đẻ. Khi ép đẻ em sẽ cho trực tiếp vô đây để cho cái nguồn nước của nó sẽ luôn luôn mát. Trong này có cá con này, anh có thể quay cho các bạn xem. Một bầy cũng khá là đông các bạn ha. Quá trời quá đất. Cái con này mới nở được 3 ngày nha. Mình cũng đang cho ăn ạc rồi nha các bạn. Quá đông ha. Đó, mình cứ để in này không đậy luôn để cho nó ăn sáng, cho nó thoải mái luôn. Chủ yếu là các bạn phải để một cái, khi ép các bạn phải để một cái bịch nè để cho gió nó bớt thổi cái bong bóng nó đi. Rồi bao lâu thì mình sẽ cho nó vào hồ lớn? Theo em thì nuôi ở trong đây tầm 5 ngày là mình sẽ có thể cho ra hồ lớn. Wow, nhanh vậy. Anh nghĩ tầm 7 tới 10 ngày mới biết bơi chứ. Thì tùy theo mình xem cái cá của mình trứng con cá mà nó già rồi, nó già trứng rồi, cái con nó nở trứng là to các bạn, nó khỏe lắm. Mình có thể đổ trực tiếp vô đây. Đây là những bầy cá mình có thể đổ trực tiếp vô đây. Các bạn xem. Đây. Nhìn vậy chứ bầy này cũng đã có cá con này. Đây thấy nè, nhỏ xíu đó. Nhỏ xíu ở dưới đó. Đó là đúng đó. 5 ngày là mình đã đổ ra hồ lớn rồi. Nhưng mà ra hồ lớn thì cá nó mau lớn rồi đúng không? Đúng rồi anh.
Da hồ lớn này là cá lớn rất là nhanh. Là tức mình ép để trong cái khay đó, xong rồi mình ví dụ như 1-2 bầy gì đó, mình nhắm số lượng mình đổ vô hồ. Đúng rồi anh. Hay quá. Nếu mà bầy mà số lượng nhiều quá thì mình đổ vô tăng này, còn bầy mà ít quá thì đổ vô cái tăng đen đen ngoài kia hồi đấy đầu tiên cái tăng nhỏ ngoài kia đúng không? Nhưng mà ngoài kia thì không có được ngon như đây. Ở đây oxy oxiết rồi. cái hồi nãy giờ là mình thay nước rồi nè, mình gọi là cách thay nước cho hũ 5 lít và cái tăng này rồi. Bây giờ mình tới cho ăn đi. Bình thường ở đây em cho ăn như thế nào? Em một ngày là chạy cho ăn 3 bữa nha các bạn. Còn khi chạy cho ăn kém như em để bên trong rồi, để em lấy kém cho các bạn xem. Kém đây. Là mình cho ăn cám hả? Dạ đúng rồi. Này kém Invi nha các bạn. Mỗi lần mình cho ăn là mình cho ăn hạn chế thôi nha các bạn. Này là mình cho cá bầy ăn. Dạ đúng rồi, cá bầy ăn. Còn cá mà cá tắt form rồi chạy sẽ cho ăn trùng. Đây, cho ăn kém. Mỗi lần cho ăn kém mình rải ít như này thôi. Đó. Cho nó ăn vừa đủ thôi. Dạ, cho vừa đủ thôi. Tại ngày cho ăn 3 cữ lận mà. Một ngày là em cho ăn 3 cữ. Dạ, sáng cho ăn cữ, trưa khoảng tầm 12 giờ sẽ cho ăn một cữ nữa. Buổi chiều 5 giờ trước khi đi về sẽ cho ăn thêm một cữ nữa. Là chỉ mình cám không, mình không sử dụng trùng cho cá bầy hả? Dạ đúng rồi anh. Cá bầy là em chỉ lúc đầu tiên là như size này thì mình sẽ cho ăn bo bo rồi các bạn. Size bé như này. Size này là ăn bo bo. Dạ, size này ăn cho ăn bo bo. Là nó đủ độ lớn rồi thì mình sẽ cho ăn kém. Ăn cám tới khi nào lớn thôi. Thì đúng như vậy thì cũng hay là nó hạn chế bệnh ha. Dạ. Tại vì ăn trùng thì nó cũng hay bị đường ruột. Đúng rồi anh. Với lại phần là cám thì nó cũng tiết kiệm chi phí hơn. Dạ đúng rồi anh. Thường người ta nói là ăn trùng thì nó sẽ lên màu đẹp này kia nè. Thì em thấy gì đúng không? Tức là khi em cho ăn cám thì cá nó có lên màu gì không? Dạ, ăn kém nó đủ chất hơn ăn trùng nha các bạn. Kém là nó tổng hợp tất cả các chất vô cái viên kém này rồi. Nên theo mình biết là ăn kém là cá nó sẽ body của nó sẽ lớn nhanh nè, mập mạp, khỏe khoắn, khỏe mạnh. Nói chung là như vậy. Cám nó cũng kinh tế hơn nữa. Dạ, kinh tế hơn rất là nhiều. Trùng hiện giờ nếu mà dạng như trại mua thì cũng phải ít là cũng phải có 100.000. Dạ, em mua là 120 kg anh. 120 kg. Dạ. Mà một cái trại như vậy nè, nhiều hồ như vậy nè, thì mình nghĩ là một ngày cũng phải ít nhất cũng phải là cỡ 2 kg. Dạ đúng rồi, nếu mà cho ăn trùng hết là một ngày phải 2 kg trùng. 2 kg. Còn ăn kém mình có thể tiết kiệm được rất nhiều chi phí nha các bạn. Đúng rồi, ăn cám thì ngày chắc chừng nửa ký cám. Dạ. Không tới nữa. Không tới nữa anh. Không tới. Ngày khoảng cứ 2 lạng, 2-3 lạng kém. Rồi nãy giờ là mình cho cá bầy ăn rồi nè. Bây giờ Đạt biểu diễn cho các bạn xem là cho ăn cá tách keo luôn đi. Như vậy nhiêu đây thì mình cho ăn bằng cách nào? Muốn cho ăn nhanh á, thì mình sẽ dùng cái bình này nhé các bạn. Đây là lô bình này để mình cho ăn trùng đây. Ồ sao em nhiều bình dữ vậy? Dạ, rất là nhiều bình. Đó, một bình là mình sẽ làm một bình trùng như này. Đây, để mình làm ra cho các bạn xem luôn. Khoan cái lấy một cái này. Đây cái khay này để trùng mình để ngoài đây nha các bạn. Ồ, một cái khay như vậy. Rồi cái đây một cái máy bơm. Và ở đây là có nước chảy. Nước này là mình chảy suốt luôn hả Đạt? Dạ em làm em chảy suốt luôn để trùng nó sẽ khỏe hơn anh. Với lại nước nó cũng sạch đúng không? Dạ, được thay nước liên tục nó sạch đúng không? Rồi cái này là nước giếng thì đỡ, chứ còn nước máy thì cũng tốn khá khá. Thường thì anh thấy các bạn để lọc liếc đủ thứ. Đây, rồi đây là cái trùng mà bạn Đạt đã lấy từ cái khay trùng trữ của bạn ra ha. Mình cách của trại làm là sẽ làm như này các bạn, ấy này xong bơm nước vô. Bơm nước vô. Đây, đây mình bỏ ít thuốc vô này. Cái đó là thuốc gì em? Dạ cái này là giống như xanh methylene đó. Để khử trùng đúng không? Dạ đúng rồi. Bỏ chút xíu nữa là đủ rồi. Nhỏ chút xíu rồi. Xong mình đậy lại. Dạ, ngoái này mình ngâm khoảng cỡ 5 phút nha các bạn. Tầm cho nó thấm trùng thôi, nó diệt khuẩn bớt. Mình thấy cách này rất là hiệu quả nha, tỷ lệ cá bệnh nó bớt đi rất nhiều nha các bạn. Giờ ví dụ là mình đã ngâm 5 phút đi, để chờ lâu thì các bạn hồi hộp. Dạ.
Rồi sau đó mình làm gì? Rồi xong mình sẽ bóp ra đây để chúng nó co lại chút xíu đấy, mới ngoáy lên nó không có co lại. Nó co lại. Nó co lại mình sẽ ấy ra hết. Ngâm 5 phút thì trùng nó cũng vẫn chưa chết đúng không? Đúng rồi, không chết được anh. Cái thuốc này đâu có làm chết trùng được anh. Bo mình cũng làm như vậy nha các bạn. Kỹ để cho đỡ bị nấm ha. Bo mình cũng làm như vậy luôn. Rồi xong mình bỏ vô. Mình bỏ cái chai. Mình có tính liều lượng trùng một chai là bao nhiêu không? Dạ có một cái nắp để em ấy. Có một cái nắp để ấy trùng anh. Rồi xong một ngày thì em tốn bao nhiêu cái bình trùng này? Chạy ăn hết khoảng cỡ 10 bình này anh. 10 bình này hả? Dạ. Wow, cũng khá là nhiều ha. May là bạn đã cho ăn cám cái cá bầy rồi đó. Chứ nếu mà không thì cái chi phí mình bỏ ra còn nhiều hơn ha. Một ngày chạy ăn tầm khoảng cứ chắc tầm 1 kg trùng như các bạn. Cá form rồi á. Cá ăn form 1 kg rồi. trùng. Rồi, đây này xong mình lắc lên nha các bạn. Xong cái mình lắc lên. Lắc lên. Lắc. Hợp lý ha. Cái bình này giống như cái bình vô đạm vô nước biển. Giống như vậy anh, cái này là nước muối anh. Bình giống bình nước muối mua ở ngoài tiệm thuốc á. Mình dùng hết nước muối rồi mình ấy. Rồi mình xịt thì mình rất xịt như này, mình lắc lên trước khi xịt nha các bạn. Lắc lên. Mình xịt rất kỹ, từng hũ. Chứ không phải là tưới hả? Không có tưới. Khi mình tưới nha các bạn là nó bị dính lên cái thành này. Các bạn để ý coi. Dính lên cái thành này là con trùng nó không thể nào nó bò xuống dưới. Hao hụt đúng không? Dạ nó hao hụt. Với lại nó sẽ kéo, có thể sẽ dễ bị bệnh nha các bạn. Trùng nó chết rồi á. Với hai nữa là mình thấy nó ăn không đều đúng không? Đúng rồi, ăn không sẽ đều. Còn ít con nhiều. Còn như này là rất là đều nha các bạn. Vậy hơi mỏi tay chút xíu. Coi như mình tập tạ thôi, khỏi cần đi tập gym. Với cái cho ăn như vậy thì khoảng 2.000 hay hồi nãy em nói là 2.000 hũ đúng không? Dạ, phải có tầm 4.000 hũ anh. 4.000 hũ như vậy thì em mất bao nhiêu phút để cho anh? Dạ tầm nửa tiếng nữa anh. Nửa tiếng? Dạ. Wow, tốc độ 4.000 hũ. Tầm nửa tiếng đó. Nửa tiếng rất là nhanh các bạn ha. Một ngày vậy mình cho ăn mấy lần? Một ngày cá ở trên form rồi là một ngày mình chỉ cần cho ăn 1 lần trùng nhé các bạn. Không một lần cần thôi. nhiều. Dạ. Hay quá. Rồi mấy cái cá mà thường này thì mình vẫn cho ăn là 1 lần xịt như vậy, còn nếu mà khổng lồ thì mình cho ăn 2 lần xịt không hay là 1 lần? Riêng cái hàng khổng lồ mình sẽ lấy bình trùng sẽ nhiều hơn, mỗi lần xịt ra sẽ tỷ lệ nhiều hơn. Vì mấy con đó nó cần cái nguồn thức ăn nhiều hơn những hàng thường. Ok. Không biết rằng là trong tương lai thì em còn dự định em sẽ làm thêm gì không? Thí dụ như thêm một loại cá khác hay là mình mở thêm trại không? Tương lai nếu mà mình mà có thêm thời gian nữa các bạn, nếu mình có ai mà tiếp tục nối cái đam mê này của mình ấy gọi là lính ruột á, nói chung là như vậy á, thì mình sẽ có thể sẽ mở thêm cái trại khác nữa. Một cái trại khác mình sẽ dự trù sẽ phải 1.000 mét vuông. Khi mà mở mình sẽ cố gắng mình sẽ mở lớn hơn chút xíu. Nên là mình có thêm người đúng không? Đúng rồi anh. Còn tạm thời bây giờ là tạm thời là như là yên phận như này thôi anh. Làm nữa chắc là không có thời gian mà tắm rửa luôn ha. Rồi cuối cùng là không biết em có cái lời khuyên nào dành cho những bạn mà có đam mê cá cảnh nè và muốn kiếm thêm thu nhập từ cá cảnh giống như em, thì là một người mình cũng làm cá cũng cả 90 năm rồi, thì không biết là em có lời khuyên nào dành cho các bạn không? Theo mình á, nếu mà các bạn muốn theo đuổi ngành nghề này á thì các bạn tập trung vô chuyên ngành của mình. Ví dụ mình thích dòng Nemo, mình chỉ làm riêng một dòng Nemo thôi, làm sao cho tới chút xíu, gọi là tới nái á. Ý mình như vậy thì khách hàng sẽ biết đến mình nhiều hơn. Còn mình đừng có mà đứng núi này mình trong núi nọ là sai lầm lớn nha các bạn. Có là làm phải trụ theo một dòng của mình thích dòng nào mình sẽ trụ theo dòng đó, là khách hàng hỏi tới là sẽ biết mình. Đó, theo mình khuyên các bạn như vậy thôi. Khi các bạn đã có những con cá mà mình ưng ý rồi á, mà số lượng mình đã ít, lúc đầu là mình làm hạn chế, mình vì sợ là khách hàng không ưng con này. Nhưng mà nếu mà khách hàng đã ưng rồi thì mình sẽ tiếp tục mình sẽ làm lớn hơn, phát triển từ từ. Giống như trại nè, lúc đầu trại làm là nói chung là ít, từ khoảng có 10 tăng 20 tăng à. Xong trại thấy làm nguồn bắt đầu ổn định rồi, trại làm luôn 50 tăng luôn. Đó là sẽ nó vượt trội hơn. Thì mình sẽ tự tin mình sẽ làm. Nói chung mà làm ăn là giống như một cái ván cờ đó anh. Mình phải liều chút xíu. Nói chung là như vậy. Tức là ban đầu mình nghiên cứu, mình làm cái con đó thiệt là đẹp, rồi mình thử, mình
tiếp cận khách hàng xem Đúng người ta rồi. có thích hay không. Đúng rồi. Nếu mà người ta thích á, thì bắt đầu mình sẽ làm nhiều hơn. Đúng rồi. Chứ mình không có nên làm nhiều loại quá thì Đúng rồi. hoặc là làm nhiều quá thì mình sẽ không biết được là cái sản phẩm mình người ta có tiếp nhận hay không. Đúng rồi. Khi đó mình không có bán ra được thì mình cũng hơi kẹt, đúng không? Ok, thì cuối cùng cũng cảm ơn các bạn đã xem video, và các bạn thấy video này hay thì nhớ nhấn like và subscribe cho video này của mình ha. Và cũng cảm ơn Đạt hồi sáng giờ đã dành thời gian để dẫn mình và các bạn đi tham quan trại cũng như là chia sẻ kinh nghiệm đến những người nuôi mới ha. Mình cảm ơn tất cả các bạn đã xem video của mình nha. Nếu mà cần nguồn cá thì liên hệ qua cho trại số điện thoại dưới góc màn hình nha các bạn. Ok, và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye. Bye.